bạn, mình tên là Nguyễn Hồ Phương Anh. Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn gấp xếp phi tiêu ha. Rồi, đầu tiên chúng ta cần là 2 tờ giấy hình vuông nha. Một tờ giấy là màu xanh lá và một tờ giấy màu vàng. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ làm thành 8 hình vuông nhỏ. Thì tờ giấy hình vuông như thế này, mình sẽ gấp đôi nó lại. Các bạn mở ra rồi cũng gấp nó vô. Rồi, các bạn lấy kéo và cắt nó theo đường nếp hồi nãy các bạn mới gấp. Cắt thành hình vuông ha các bạn. Tờ bên đây các bạn cũng cắt luôn. Ok, vậy là chúng ta đã được 8 hình vuông nhỏ rồi ha. Đây. Rồi, tờ giấy này mình sẽ gấp nó vào. Mở ra và các bạn cũng gấp đôi tờ giấy lại. Và gấp lại hình tam giác. Rồi, các bạn gấp nó vào. Rồi gấp đôi tờ giấy lại. Ở chỗ này thì các bạn đè nó xuống ha. Đây.
Và mấy tờ giấy khác các bạn cũng làm như thế ha. Ok, vậy là chúng ta đã có 8 hình vuông và giờ đã thành những cái hình như thế này rồi ha. Ok, thì bây giờ mình sẽ chỉ cho các bạn cách ráp lại ha. Rồi, thì đầu tiên các bạn để nó vô cái khúc mà không mở được ha các bạn. Đây, để vào đây và để vô cái khúc mà mở được ha. Các bạn để sao mà khúc ở trên này chỉ còn một chỗ nhỏ thôi. Mình chỉ mở ra và nhét nó vào. Bên này cũng vậy. Và tương tự mấy tờ giấy khác các bạn cũng làm như vậy ha.
Ok, vậy là chúng ta đã có một cái hình tròn như thế này rồi. Nhìn rất là giống cái bánh nết ha các bạn. Rồi, bạn đẩy nó vào, dùng hai bên đây. Cái này hơi khó chút xíu thôi các bạn. Kéo nó lại. Cái này hơi khó làm chút xíu thôi các bạn. Ok, vậy là xong ha. Vậy là chúng ta đã xếp xong một cái phi tiêu rất là đẹp rồi đúng không các bạn? Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Đừng quên like, share và subscribe trên kênh PA Channel. Nếu mà các bạn xếp được hay là không xếp được thì cũng hãy comment ở bên dưới nha.